Mel gặp lỗi game nặng khiến toàn bộ người chơi bị mất kết nối. Như một thói quen, mỗi khi ra mắt những vị tướng mới với hiệu ứng độc nhất trong Liên minh huyền thoại, đội ngũ nhân viên với 200 năm kinh nghiệm làm việc của Riot Game đều sẽ để lại ý nhiều tính năng thừa của các vị tướng. Mới đây, ông Hoàng soi lỗi Vandiro đã phát hiện ra lỗi game mới xoay quanh Mel và Ryze. Theo video được chia sẻ, khi Mel sử dụng phản quang chiếc kính để hứng combo dòng chảy ma pháp quá tải từ Ryze, cô nàng này sẽ phản lại một loạt kỹ năng nhiều hơn mức bình thường. Kể từ lúc này, trận đấu bắt đầu trở nên bất ổn khi có dấu hiệu giật là, sau đó lần lượt từng người chơi sẽ mất kết nối khỏi trận đấu một cách khó hiểu. Theo một số game thủ đưa ra thuyết âm mưu, combo EQ của Ryze đã được Mel phản lại một cách hoàn hảo. Nhưng khi phản quang chiếc kính của Mel hết hiệu lực, kỹ năng phản lại là quá tải không thể kích nổ bùa hại dòng chảy ma pháp vì nó là kỹ năng của Mel. Vì nguyên nhân này, dòng chảy ma pháp lan ra vô hạn và khiến trận đấu gặp sự cố. Hiện tại, cộng đồng game thủ quốc tế vẫn đang bàn tán rất nhiều về vấn đề này.